Bức tranh những người kéo thuyền trên sông Volga của Repin, danh họa Nga thế kỷ 19, đã diễn tả thân phận của những cư dân buồn đôi bờ sông Volga. Dòng sông Volga của những năm 80, thế kỷ 20, đoạn chảy qua thành phố Yaroslav, lại là nơi hò hẹn của những lứa đôi trai gái Việt Nam và Nga. Volga, dòng sông của tình yêu. Volga, dòng sông thanh bình của một thời tuổi trẻ. Đây là dòng sông Volga, và chính mảnh đất này đã đem lại vô cùng những kỷ niệm khi chúng tôi mới sang bên này làm việc tại nhà máy động cơ Yaroslav. Và chính dòng sông này cũng đã đem lại cho những đôi bạn trai Việt Nam và các cô gái Nga có nhiều cái kỷ niệm của tình yêu. Và tôi hôm nay sau một thời gian dài tôi mới đến và ngắm dòng sông, nhớ lại những kỷ niệm hồi đó. Và tôi rất cảm phục những người bạn hiện nay họ sống vì cái dòng sông này đem đến cho họ một tình yêu mà họ sống bây giờ rất hạnh phúc. Một gia đình, bố là người Việt, mẹ là người Nga. Sông Volga đoạn chảy qua Yaroslav nằm ở phía đông bắc Moscow. Đây là khúc sông êm đềm và trữ tình. Mùa đông có thể đi trên mặt sông. Yaroslav là thành phố cổ, được thành lập vào năm 1010, có độ tuổi bằng tuổi Thăng Long, Hà Nội. Vào những năm 80 của thế kỷ 20, có hàng ngàn công nhân nam nữ Việt Nam sang đây làm việc tại nhà máy lắp ráp ô tô, công trường xây dựng và nhà máy dệt. Đó là những tháng năm của thời thanh niên sôi nổi. Cuối năm 1980, Hội đồng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã ra nghị quyết về việc hợp tác sử dụng lao động với các nước xã hội chủ nghĩa. Nghị quyết có đoạn: các nước thành viên trong Hội đồng Tương trợ Kinh tế, nhất là Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa đang xây dựng chủ nghĩa cộng sản và chủ nghĩa xã hội phát triển lại thiếu lao động. Trước tình hình nói trên, vấn đề hợp tác giữa ta và các nước xã hội chủ nghĩa về việc sử dụng lao động được đặt thành vấn đề bức thiết cho nước ta và các nước anh em. Năm 1982, Bộ Lao động đã ký kết nghị định thư về việc đưa lao động Việt Nam sang làm việc tại Liên Xô. Bộ đội biên giới về thì vâng, thì em cũng ở Cao Bằng. Biên giới về em đánh nhau bên là Quảng, đây Đông Khê. vâng. Thì biên giới về cái thì là ra cũng lại có cái suất đi lao động, cũng hỏi là có đi không, là cũng già cũng biết là lúc ấy sang là làm ở nhà máy động cơ ô tô, làm cố gắng là học cái nghề là nghề sửa chữa ô tô. Nhưng mà sang đấy nó làm cái dây chuyền, mình mỗi người mà làm dây chuyền mình đâu có biết là cái mình làm ra là nó phục vụ cái gì. Thành phố Yaroslav là một trong 8 thành phố nằm trong hệ thống vành đai vàng. Những thành phố lịch sử phía đông bắc Moscow đóng vai trò quan trọng trong lịch sử nước Nga. Tàu hỏa là phương tiện thuận lợi để đưa những người công nhân Việt Nam từ Moscow đến Yaroslav. Trong ký ức những công nhân lao động Việt Nam hẳn không quên quang cảnh hai bên đường tàu, những cánh rừng Nga, đồi cây, thảm cỏ, những ga xép, những ngôi nhà Nga truyền thống và tháp chuông nhà thờ in trên nền trời đã đem lại cho họ những ấn tượng sâu đậm khi lần đầu tới Yaroslav, lần đầu tiên tới nước Nga.
ga chính Yaroslav có tuổi đời hơn 120 năm, được xây dựng từ năm 1898. Từ đây, những người công nhân Việt Nam tỏa về các nhà máy, xí nghiệp, công xưởng ở Yaroslav. Yaroslav cách Moscow 280 km. Khu đô thị cổ ở trung tâm thành phố được UNESCO công nhận là di sản thế giới do bảo lưu được khoảng 140 di tích kiến trúc nghệ thuật, văn hóa cổ kính có niên đại từ thế kỷ thứ 17, 18, 19 đều làm nên lịch sử của thành phố và nước Nga. Nhà máy Yamazon là nhà máy cơ khí ô tô lớn nhất ở Yaroslav. Lịch sử chế tạo ô tô của nhà máy từ xưa đến nay chuyên sản xuất các loại xe ô tô có trọng tải lớn như xe bỏ ma, xe ben. Từ đầu những năm 80 của thế kỷ 20, hàng ngàn công nhân Việt Nam đã sang đây lao động trong một dây chuyền sản xuất hiện đại của nhà máy ô tô Yamazon. Tôi đã từng làm việc ở nhà máy mô tô như Zavod này từ những năm 85 cho đến năm 93, và cùng với các anh em khoảng hơn người Việt Nam làm việc ở cái nhà máy này. Công việc của tôi là lắp ráp những cái máy móc và làm những cái sản phẩm, ra những cái sản phẩm từng chi tiết của cái máy mò ma. Còn tôi là cái tan tầm ra bến xe này chờ tàu điện để đi về ký túc xá. Thời bọn em sang đầu tiên ấy, là cái ký túc xá dành cho 100 thằng bọn em ấy, thì là nó ở kề sông Volga. Rồi. Thế thì chiều nào cũng ra bờ sông Volga đào bóng này, mà đá giữa vườn táo. Táo thì nó rụng mọc đầy thành vườn, thành nó gọi là gần như là vườn lớn mà đá ở trong ấy. Thế mà bắt đầu từ những cái trận đá bóng ở vườn táo thì bắt đầu mới sinh ra những cái ông đi cổ động ra xem bọn em đá, là bắt đầu mới quen con gái Nga. Con trai Việt Nam lại là một, quần áo đẹp là hai. Thì nhiều từ lúc bấy giờ con trai Việt Nam là bởi vì cái thứ nhất là trung tình, cái thứ hai ngoan ngoãn, không rượu chè. Đây là một mảnh đất nó gắn bó với những người công nhân Việt Nam như chúng tôi cách đây hơn 35 năm. Chính rừng Bạch Dương này và bên kia là vườn táo đã đem đến cho chàng trai Việt Nam và bao nhiêu cô gái Nga tình yêu, và từ tình yêu đó trở thành vợ thành chồng. Và ngày hôm nay nhiều người đã lên ông lên bà. Sau một thời gian dài tôi đến đây quá cảm động. Năm 85 bọn tôi sang đây là làm việc thì gặp cô Olia cùng xưởng, cùng phân xưởng, thế là cô ấy xinh đẹp, yêu nhau và chúng tôi cảm thấy tình yêu tự nhiên nó đến, thế là xinh đẹp, nụ cười rất chung là hoàn hảo. Yêu nhau hay dẫn ra bờ sông để chơi. Đây là bờ sông Volga. Hồi là tầm 22, 21 rồi đấy. Ngày nghỉ thứ bảy, chủ nhật thì thỉnh thoảng vợ chồng con cái dẫn nhau ra đây chơi. Bây giờ thì ít hơn. không như cái thời trẻ nữa. Cặp đôi Lê Hồng Minh và Olia Volkova chịu khó làm ăn. Hạnh phúc đã mỉm cười với đôi vợ chồng Việt-Nga này. Как живешь? Давно не. Thực ra tôi có nghe kể về mối tình của bố mẹ tôi. Bố tôi sang lao động tại Nga. Mẹ tôi ở gần ký túc xá của bố. Sau đó bố mẹ tôi gặp nhau và làm quen với nhau. Đó là một chuyện tình đẹp. Sau 3 năm hẹn hò, họ đã cưới nhau và tôi đã được sinh ra.
Ngôi nhà của họ thường là nơi gặp gỡ của những cặp vợ chồng Nga-Việt, kể cả việc bàn bạc đi tìm cha cho những đứa trẻ mang hai dòng máu Việt-Nga. Ладно, давай. На ней шаре. Tôi tham gia cuộc thi người đẹp ở Yaroslav khi 18 tuổi. Tôi có một người bạn. Cô ấy gửi hồ sơ của tôi qua vòng 1, khoảng 200 người. Sau vòng sơ loại, tôi vào vòng 2, vòng 3 và tôi vào đến vòng cuối cùng với top 12 người. Đó là vào năm 2012. Nhưng vì lý do nào đó mà tôi không vượt qua được. Sau đó tôi quyết định mở một trường quay nhỏ ở Moscow để kinh doanh. Thực ra tôi rất ngại kể về mối tình của chúng tôi. Con tôi học rất giỏi, luôn đứng trong top đầu. Đó là niềm tự hào của tôi. Con tôi xinh xắn. Tôi tự hào về cuộc hôn nhân của mình. Tôi rất hạnh phúc. Mọi việc đều tốt cả. Vài năm trở lại đây, cộng đồng người Việt ở Yaroslav đã kết nối cho các con mang hai dòng máu Việt-Nga tìm được người cha Việt Nam của mình. Một trong những trường hợp đó là cháu Gloria Candina. Cháu tìm được cha là ông Đỗ Minh Châu. Hai mẹ con đã sang thăm cha và ông ở Hà Nội. Với Gloria Candina, việc tìm được cha là câu chuyện có hậu sau những biến cố đặc biệt trong đời mà Gloria phải gánh chịu. Ta ở đấy là qua một bạn Tây cô giới thiệu sang, đầu tiên là ở nhờ nhà cô ấy 1-2 tháng thì bắt đầu cô ấy báo là có thai rồi. Cô chị họ của cô đấy đi bảo là bây giờ tình hình là đấy em gái tôi nó có thai, thế thì bây giờ với anh thì anh cho ý kiến là nên để hay là nào. Tình bảo tôi là tùy cô quyết định thôi, bây giờ thì mình cũng chả biết nào, mình hồi đấy cũng trẻ chả nghĩ gì nữa. Cô quyết định là để đẻ mình về nước, nhưng vấn đề là buộc là phải về nước. bước vào về nước. Về nước nào? Năm 90, con bé 13 tuổi, thậm chí năm 90 về nước rồi, đầu tiên vẫn viết thư đi lại với nhau được, phải đến một vài tháng vẫn viết thư cho nhau. Thì cô ấy bảo là đấy bây giờ con của anh đón về anh nuôi đi. Em không nuôi được đâu, anh mà không đón về là em cho vào trại mồ côi đấy. Nhưng mà lúc bấy giờ kể cả có đón về không đón được bởi vì luật pháp nó khác. Vì thực ra mình ở với cô đây, mình là không đăng ký gì đâu, cả thành phố mình cái giai đoạn đấy thì có ai đăng ký được lấy nhau được đâu, về sau này mới được. Kể cả nhiều ông sinh viên, cho nhiều ông sang nghiên cứu sinh cũng rất là mối tình rất đẹp, nhưng mà không làm lấy được đâu. Nói chung, hồi tôi mới vài tuổi thì cuộc sống hai mẹ con chẳng có gì hay ho cả. Lúc đó bố tôi vẫn giúp đỡ thường xuyên. Song mẹ tôi vẫn tiếp tục uống rượu, nhiều đến mức bỏ nhà đi và không quay về nữa trong khoảng 2 tuần. Rồi bà ấy bị ốm phải nhập viện. Sau khi ra viện, bà ấy cũng không về nhà nữa. Và thế là tôi được đưa vào nhà trẻ. Mình thư từ được mấy tháng thì bắt đầu bẵng lên cái, vì sau liên tục viết thì không thấy trả lời. Thế xong rồi có một vài thư là giản ngược lại. Mình đang có vấn đề rồi, thế là mình mới viết thư cho cái bà Tanya, là cái bà cùng ở cùng căn hộ ấy đấy, ở cùng căn hộ đấy, thì cũng không thấy trả lời. Thì hóa ra sao bà Tanya bà cũng chết, bà bị tim, bà ấy chết. Thế hàng xóm đấy, bà rất quý mình lắm. Thế là xong mình không trả lời thì mình mới bảo thôi hay là chất chuyển nhà rồi.
chuyển nhà và đã giấu mình địa chỉ không cho mình biết rồi. Tôi giận là không đón con về Việt Nam, không là giận rồi, không cho liên lạc với con rồi, chuyển nhà khác rồi. Đó thì cứ đinh linh như thế mà thôi, tức là chịu rồi, không có cách nào liên lạc được nữa rồi. Rõ ràng khi vài năm đầu ở trại, tôi luôn hy vọng có một lúc nào đó bố mẹ tôi sẽ đến đón tôi về nhà. Hầu như tôi không biết gì về bố cả. Mẹ cũng không kể ông ấy về nước hay đi đâu. Tôi chỉ biết bố qua những bức ảnh mà thôi. Đến khi học lớp 6, tôi vẫn hy vọng bố sẽ đến đón tôi về nhà. Nhưng điều đó không xảy ra. Và tôi chỉ gặp bố khi cháu Sasha, con tôi, được 3 tuổi mà thôi. Tôi cứ mơ ước để mình có một gia đình đầy đủ, nhưng thực tế lại không được như vậy. Tầm cỡ vào 2007, 2008 rồi đấy thì đầu vợ chồng anh Long ấy, mới Việt Nam chơi đấy. Thế là mình mới nhờ, mình mới bảo là em nhớ rất rõ số nhà như thế, căn hộ ở cuối phố Kalova, chỗ đường tàu nó vòng lại này, chỗ đường tàu, cuối đường tàu ấy, đường số 1 đấy, đi qua dạp Chaka đấy, xong đường tàu đường tàu vòng lại là thì nhà em ngay chỗ đường hết đường tàu vòng ấy. Nhờ anh Long với cả chị Kasia là đến tìm hộ em, mấy năm rồi mới tìm được đấy. Bởi vì lúc ở trạm một cô rằng như cháu không về đấy. Có một lần tôi đang ở nhà với con thì có tiếng gõ cửa. Tôi ra mở cửa thì nhìn thấy cô Kasia. Cô ấy hỏi: có phải có người tên là Grigoria Krumova sống ở đây không? Tôi bảo có. Cô ấy bảo có thể gọi điện cho cô ấy được không? Tôi trả lời chính là tôi đây. Cô ấy ôm chầm lấy tôi rồi khóc như mưa. Tôi không hiểu lý do và người phụ nữ này là ai, đến có việc gì. Cô ấy bảo cô là bạn của bố tôi. Mọi chuyện có vẻ rất lạ. Tôi bảo có thể cho tôi xem ảnh bố không? Hôm sau cô ấy mang đến chỗ tôi mấy bức ảnh của bố mà tôi đã có từ trước. Cô ấy kể đã báo cho bố biết việc đã tìm được con gái và cháu ngoại của ông. Và từ đó tôi cùng bố viết thư và gọi điện hỏi thăm nhau. Mặc dù nhiều khi tôi cũng không hiểu hết những gì bố nói. Chúng tôi đã bắt đầu liên lạc với nhau như thế đấy. Hôm lần đầu sang gặp cháu nó là gặp ở nhà anh Long đấy chứ. Bảo làm sao gọi cháu có đến, mở cửa ra cái là ôm tôi khóc thôi. Nó khóc chứ. Mình nghe cho nó cười. Nó khóc tủi thân mà. Tất nhiên là tôi rất hạnh phúc khi tìm lại được bố mình. Mặc dù cảm giác khá lạ lẫm, nhưng tôi rất vui vì bố muốn được liên lạc với chúng tôi. Có một số người thậm chí không muốn liên lạc với con đẻ của mình, còn bố tôi lại mong muốn liên lạc. Rõ ràng đó là điều rất vui, vì từ trước đến giờ tôi không có ai thân thích cả. Cháu rất là thương cháu mà giờ bà mẹ vợ mới thương cơ. Bác đưa đến ăn cơm ăn trước, xong bà cứ ôm về nó bà khóc, cứ coi như cháu ruột mình. Vợ vui lắm, thoải mái. Trong ký ức nó cũng giận mẹ đấy. Bà bây giờ tôi con cố gắng đi tìm tung tích của mẹ xem thế nào. Tối thiểu thì cũng phải là biết là mẹ mất tích, hay là mẹ bị mất rồi, hay là mẹ là đi lấy chồng ở đâu như nào cũng phải. Nó chắc là chết rồi, mất tích thì chết. Tặng em bông hoa. Anh và con luôn cảm ơn em. Hôm nay con đến đây để cảm ơn em đã dành cho con những tình cảm tốt đẹp nhất. Cháu Roman thì cháu xin cho học cái bộ môn karate này thì thực ra là cũng phải có cái điều kiện là có một người để đi theo giúp cháu. Đấy, vì lúc cái cháu còn nhỏ. Nhưng mà theo cái quy định của nhà trường ấy thì là buộc phải thi đấu. Mẹ cháu là rất là nhiệt tình. Đấy, mà tất cả các trận đấu từ trước đến nay, từ lúc cháu nhỏ cho đến năm ngoái, mà lúc mẹ cháu thì là không một trận nào là mẹ cháu vắng mặt cả. Đấy. Mẹ cháu đã đưa đến cháu đến tất cả các thành phố để thi đấu. Cháu đạt được thành tích hôm nay thì phải đến 50% là công lao của mẹ.
Tôi là huấn luyện viên của em Roman. Tôi nhớ khi Roman còn bé, mẹ cậu ấy đưa vào lớp ghi tên xin học karate. Cậu ấy rất nhút nhát. Sau đó chúng tôi cho cậu ấy tham gia các cuộc thi đấu. Nhiều lần cậu ấy đoạt giải nhất hay giải nhì. Mẹ của Roman luôn đi cùng con. Mẹ Roman rất lo lắng cho con mình. Bố cậu ấy cũng vậy. Giờ Roman đã 18 tuổi. Cậu ấy học karate từ năm 7 tuổi. Như vậy là đã 11 năm Roman cống hiến cho môn thể thao này. Hiện Roman đang nắm giữ chức vô địch châu Âu và nhiều giải thưởng khác. Tôi chỉ học một huấn luyện viên duy nhất. Sau này có thêm một nữ huấn luyện viên nữa. Chúng tôi xin bày tỏ sự biết ơn của mình đối với các thầy. Chúng tôi được cử sang Nhật thi đấu. Nhờ đó mà tôi đã đạt được giải nhất môn karate tại giải này. Mùa đông 2003 vào một buổi xế chiều, trên đường đi có một cháu hỏi chú ơi, chú người Việt Nam à? Chú người Việt Nam đấy cháu, chú người Việt Nam đây. Thế chú có biết bố cháu không? Bố cháu là người Việt Nam. Thế là tôi hỏi tiếp, con ấy, bố con tên là gì? Cháu thậm chí còn không nói rõ tên bố của mình. Con có ảnh của bố con không? Cậu bé ngầm ngồi không nói. Nó hỏi cháu có mẹ không? Mẹ cháu ở đâu? Nhưng cậu bé đó cứ nổi thổi. Nhìn thấy cháu đi trên đường tuyết trắng, thương cháu quá. Bố cháu là người Việt Nam. Cháu hỏi chú biết bố cháu không? Cái đó tôi chảy nước mắt, nghĩ thương cháu. Trong thành phố để tìm giúp chúng tôi gia đình ông Phạm Văn Đền có 6 đứa con với bà Helena. Hiện bà vẫn một mình đứa con. Ông Văn Đền phải về Việt Nam và hoàn cảnh đó có thể quay lại Yaroslav. Cô sang năm nào nhỉ? Năm 83. Thế yêu cô vợ thế nào? Kể xem nào. Bố ngày xưa làm đâu? nhà máy. Thế Lê La ngày xưa làm nhà máy à? Có làm nhưng mà về sau là bỏ. Cái năm chắc là năm 91 chắc đúng là không? không làm nữa nhưng mà sau đó là thấy hay vào chỗ Việt Nam chơi thì làm quen. À. Con cái thì bây giờ mấy đứa? Con gái thì 6. Ông có nhớ tên? Nhớ sao lại không nhớ? Đứa đầu là gì? Vic à, con gái. Sau đến là con gái. Ian, Ilya, Ian. Bé nhất là 7 tuổi. Thế lớn nhất là bao nhiêu tuổi? Đại khái 2 mấy thì đấy. 2 trai, 4 gái. 2 trai 4 gái. Về Việt Nam mấy năm rồi? Phải được 2005 đúng không? 5 năm rồi. 5 năm rồi, cho nên là thì bây giờ thì làm cái gì ở nhà? Tôi đi làm thôi thì tuổi thì cũng cao rồi. Lúc đi làm bảo vệ, lúc có việc gì thì làm thôi.
Về nước hiện giờ ông làm bảo vệ qua ngày cho một tiệm vàng ở Hà Nội và vẫn hy vọng sẽ có ngày sang thăm vợ con. Rất may, sau khi gặp được bà Elena, ông Dương Xuân Thành lại tìm được người con thứ tư của ông Đệ. Cháu bán những con cá của sông Volga ở chợ Yaroslav. Hôm nay là một ngày tuyệt vời. Chúng em đến đây gặp Ilya, giọt máu của anh. Chúng em vô cùng cảm động, thấy cháu rất khôn lớn. Đứng bên cạnh cháu, đây là bạn gái, con dâu tương lai của anh. Mama скучать. Скучаем, давайте вы по-своему скажете. Да. Cháu nói lại, bảo ông nói lại với bố tôi một lần nữa. Mẹ tôi rất buồn và luôn luôn nhớ bố. Bố ơi cố gắng về với chúng con. Bố Đệ ơi cố gắng về với chúng con mong bố rất nhiều. Trong quá trình em đi làm thì có một cái cô công an, cô làm kinh tế, học kinh tế thì cô đi làm thêm. Thế thì có cô chị gái thì là làm công em, làm tổ trưởng, cô mới giới thiệu cho cô em. Toàn là chị có em gái làm công an rất tử tế, đứng đắn, ngoan lắm. Tự dưng là được bà chị vợ này, bà ấy cứ ủng hộ. Chiều về vợ đi cứ ra khỏi cổng nhà máy là thấy vợ đứng cổng rồi. Về đến việc cái nhà đầu tiên là cởi tất ra thì anh bảo dân lao động nhà mình lao động thì tất nó hôi. Đầu tiên là ngâm chân muối với muối. Xong rồi là bắt đầu là vợ đuổi cổ mình ra chơi với domino với mấy ông già. Thế chơi với mấy ông già mà trong cái đó thì là xài nhà rồi. Chơi mấy ông già được uống rượu mấy câu mới bởi vì là câu lợi dụng đấy. Phải để dành để còn về thăm bố mẹ. Những ngày lễ ngày Tết bà mẹ vợ em bao giờ bạn gửi thiếp chúc mừng xuống dặn cái con Lila, con bé con em này nghe lời bố mẹ không được bắt nạt em bé, rồi không được gần dỗi với anh lớn. Em còn bá dặn dò những cái câu mà em nghe rất là hay. Thế mà em không, những cái ấy là em vẫn còn giữ được nhiều. Em nói dối được bố mẹ em, bên này con có ý định là muốn làm thủ tục giấy tờ ở lại, thì lúc ấy là em quyết định là em lấy là sang em rồi. Ở nhà gửi sang cái giấy tức là chứng nhận là giao huyện đội Hoàn Kiếm là trong cái thời gian em quân ngũ là chưa lấy vợ lần nào. Về tổ trưởng dân phố cũng xác nhận là chưa lấy vợ lần nào. Xong ra cục hợp tác quốc tế cũng lại dấu đỏ hết đã nhá, cũng chưa lấy vợ lần nào. Xong sang bên Yaroslav thì lại phải chứng nhận nhà máy mình ấy là chưa lấy vợ lần nào. Em phải mất 4 con dấu tròn trong cái hồ sơ để xin lấy vợ. Thế thì em nộp hồ sơ xin lấy vợ em là Natasha được hơn 6 tháng rồi. Mà lần nào mà cái phòng lãnh sự thì trưởng phòng số 8 ấy thì bao giờ cũng chỉ giải quyết cái chuyện đăng ký kết hôn với người nước ngoài vào chiều thứ 6. Cứ chỉ chiều thứ 6 mà lên đến nơi mà 5-6 tháng liền em nộp hồ sơ. Hồ sơ của anh tôi chưa đọc đến hoặc tôi chưa xét đến. Tăng ngoại giá thì là không thể lấy được vợ thì... Đấy, lúc bây giờ là lấy người nước ngoài là cực kỳ khó. Lúc bây giờ lấy vợ gần như là bắt buộc hết hạn lao động rồi. Bà Tamara bảo là các anh mà không lấy vợ ở đây thì các anh sẽ phải về nước. Mình nói chuyện ghi ông bảo là đấy bây giờ tình hình là bọn anh là chuẩn bị về nước rồi, không cưới anh sẽ phải về nước. Lúc bây giờ là bố mẹ vợ đâu có phải là đồng ý ngay đâu, bố mẹ vợ cũng ngăn cản chán. Cô ấy có nói mà mình một câu có bảo là cưới đấy. Thế còn cái chuyện của ông bà ấy, đấy là cái chuyện ông bà. Đấy. Còn lại Vì sau những cái năm 90 mấy đấy thì các ông ấy ngồi, các ông ấy điểm mặt tất cả số con lai ấy là đâu khoảng độ 76 đứa. Một số thì bố nó sang rồi. Thì cái chuyện là như chỉ biết là các ông ngồi với nhau, các ông tổng kết với nhau chắc là chưa đủ. Nhiều trường hợp có ghi là chỉ quen nhau là khoảng độ vài tháng thôi chẳng hạn. Thì có cái vụ việc gì đấy không ở được với nhau thì là người ta lại chia tay chẳng hạn. Thế nhưng mà trong cái thời gian đấy cái cô ấy lại có thai, có rất nhiều những cái hoàn cảnh mà đến bây giờ những cái người ngoài không thể nào gọi là phán xét được là ông ấy đúng, bà ấy sai hoặc là như thế nào. Để về thì em quyết tâm là yêu cô người Việt để đi về. Chứ còn sau khi cũng may là khi lúc cũng quan hệ nữa thì cái cô ấy đi lấy chồng người Nga thì lại chuyển đi thành phố khác, mà con gái thì lại phải theo họ nhà chồng mới.
Thế là thôi, tức là không còn liên lạc được nữa. Tức là mất, tức là con gái tức là phải theo mẹ thì mẹ theo họ chồng. Em cũng đã nhờ thì là cũng không muốn, bởi vì nó đi thật xa xuống tay tới đổi gói hết Không. thôi. Nhưng thực tế mình cũng chẳng muốn lục tung lên làm gì. Nhưng ở đâu người ta đang yên ổn tử tế. Nhiều cặp vợ chồng Việt Nga sống bình dị và hạnh phúc nơi quê người. Ở trên nước Nga cũng nhiều, cũng có nhiều nhưng mà cũng không được nhiều, nó cũng tính. Không phải là ai cũng như vợ chồng anh nhà mình. Đấy, tôi vợ chồng anh nhà mình ở thành phố này nói đơn truyền là như thế, đúng không? Nói trong mình cứ phải vợ đẹp, xinh, trẻ. Đấy như vợ đó chỉ cần nói một câu là bố là muốn làm gì phải nhìn cả hai đứa con lớn ở đấy. Cụ đấy chỉ cần đấy là đấy đi, nếu mà đi chơi bà phải con cái phải nhìn hai đứa đấy, hiểu chưa? Bây giờ muốn thôi anh em mình cuối rồi, bây giờ muốn cái đoạn cuối thôi, gia đình hạnh phúc đầm ấm. Thôi đấy anh em mình vui rồi. Khi mà ở Hà Nội này có các anh ấy tên là Nguyễn Quốc Tuấn ấy, anh ấy có một cậu con trai rất là to cao đẹp trai về, thì các anh ấy bảo, anh thì bảo mình phải tìm lại quá khứ xem có đứa nào không. Cháu Sasha, Alessandro Brodkin lại đặc biệt hơn nữa là chủ động nhờ các bác Việt Nam hỏi tìm cha để xem cha mình thế nào, cuộc sống ra làm sao, và nóng lòng muốn về Việt Nam tìm cha. Khi nào đâm nổi thì vừa rồi về thì mẹ nó nói, mẹ thằng cháu đấy nó nói bảo chứ anh về anh tìm bố giúp con em, nhưng mà anh cũng phải nói luôn với bố là như này Cái thái độ kiểu như là nó không hợp tác. Khi mẹ nó ngồi nói chuyện với mình là 4 tiếng đồng hồ, từ lúc 11 giờ đêm đến coi như là 3 rưỡi sáng thì nó lại đi uống bia về tiếp. Tức là nó bỏ nó đi về thì bắt đầu là lúc đấy nó xử sự với mình, xử sự theo một cách coi như là không được đẹp. Biết nó bảo cũng khai đính là đuổi mình ra khỏi nhà. Đấy, đưa bác sĩ mò đây. Thế thì mình mới bảo không, trao mày. Bảo đây bố cho bác một cái điện thoại này, bố cho mẹ một cái điện thoại để coi như là bố con mình sẽ đi lạc với nhau. Thì nó ok, nó cầm. Nhưng mà mẹ nó thì không lấy, còn tiền thì bố sẽ đưa cho mẹ để cho mẹ trả lợi. Nhưng nước mắt đi ra không lấy. Thế là chỉ nói câu là hãy về coi như thử AD đi, sau này phải thì nó cho con tiền. Đi ra nói rất rõ, còn bây giờ cho nó là phá hết, nó là chứng, nó đuổi mình. Các bạn ra khỏi nhà, nhưng mẹ nó cứ ra nó xin. Thế nó bảo thôi coi như là có đây cũng là coi như là ý của mình nghe được bà Ida bà nói là trước hết là mình cứ phải coi như là đãi khách đã. Tức là bà nói con bảo nhưng con này dứt khoát không, nó bảo là biến ra khỏi đây, mà biến ra khỏi đây nó không mở chìa khóa thì mình đi kiểu gì. Thế bắt đầu mình mới xuống, nói thật là lúc đấy là nói anh là mình quỳ xuống mình nói nó tao là bố mày, bố bỏ vào 30 năm nay tao mới gặp con nhá, thì đánh mất chào phải tìm, còn nếu không cần chào đi. Tức là lúc đấy mình nói cả bằng tiếng Nga, tức là gần như là mình không còn cái gì để mà ấy nữa. Thì mình nghĩ rằng hàng xóm ở bên cạnh đối diện thì là mấy nhà người ta vẫn thức, lúc đi gần sáng người ta vẫn thức, thì mình không muốn làm ầm ĩ. Thế là mình bắt đầu mới nhảy, mình mới phi coi như là qua cửa sổ. Và bây giờ tuyết được như thế mà rơi thả theo kiểu đúng như là trượt băng chạy dài này. Đi ra đường thì rét như vậy thì lại coi như không mang cái gì cả. Đấy, mang với bác sĩ Mo và trong người cái số tiền nó 10.000 đấy mà mình cầm trong người là không để một chút đồng là tiền coi như rút cả.
không có cả số điện thoại của Minh, xe để đi ra sân bay. Lâm là một con người khi mà nghe tin con thì rất háo hức. Thì tức là 32 năm rồi mà không nhìn thấy mặt con thì bắt buộc mình phải có ý đến cho thằng nhà. Chứ thực ra không có ý đồ gì. Cô cháu nó tâm sự với nhau thì nó nói là cháu là hình dung với bố cháu là phải cao to, thấy ông xách vali đến đấy, xách vali thì nó lại một thân một mình, con gái trong giường, mà tự nhiên này có một ông lại, tất nhiên là mẹ nó cũng sẽ nói rồi là bố các thứ, nhưng mà có một người đàn ông mà khi mà nó ở một mình nó cứ nghĩ rằng là ông này ông sẽ ở cho nó. Kể câu chuyện ngồi tiếp sau nữa thì câu chuyện nó cứ kéo dài ra với nhau, rồi kể kỷ niệm, rồi kể các thứ thì nó bảo đấy con mày là 100% con mày. Khi mà mang cứ trưởng đi ra kể lại là bà đuổi ra ngoài nhà, thì lúc đấy là cả hai, tức là mang bụng bầu mang lại ở nhà là cực kỳ mất mặt. Katia này bị Dượng đánh gãy xương sườn số 8, lên tiền viện phí nhá, phải vay tiền để quay lo viện phí cho con đấy, chứ không phải là vay tiền để làm gì, không phải mua nhà, không phải gì, bởi vì nhà nó nhà xã hội. Từ Ariel đấy, bản thân tôi là đâu 3 lần tôi không nhớ đâu, một lần nó cắt tí tóc thì sau này phải chuyển đến thứ hai cắt tóc là em cầm về đầu tiên là cắt tay với lại sau đó máu mới được, tóc không có trơn, máu mới chuyển ra về thì nó mới được. Đầu tiên là cũng thoáng, nhà thì duy nhất có một con gái, rồi lại có thêm một con gái nữa. Bản thân vợ mình là người đây là chuyển gói tiền trong mình là mang sang để lo cho con. Câu chuyện đấy là mình nói thật. Nhưng khi mà bảo không lấy, từ chối không lấy, cái vợ bảo thế tại sao lại không lấy? Tức là vợ mình ở nhà cũng hỏi như tại sao lại không lấy? Cái phần đấy phần cho con rồi thì cứ cho con, tại sao lại mang về? Nó hỏi đi hỏi lại như thế thôi mà. Anh buồn cười, đã mang sang cho thì không, tại sao anh lại mang? Tức là mong lại bay xa tiếp để coi như là tình cảm cha con, bởi vì là con nào tôi cũng thương, và đấy cũng là cái mối tình đầu tiên của mình. Người Việt Nam nếu mà đấy vợ Tây nhé, nói thực sự cũng có nhiều đôi là thành, nhưng phải thành thì vì sao? Nó tùy theo từng người, tình biết của những người vợ. Mình phải làm chủ được gia đình thì gia đình mới ấy được, nó mới tồn tại được. Đấy theo nói chứ còn cũng không phải ai là cũng chọn vẹn được đâu. Ám ảnh những chàng trai Việt mỗi khi hồi nhớ về tình yêu thời tuổi trẻ. Lúc đó dường như họ chỉ biết có tình yêu và cũng không hình dung trọn vẹn con đường hạnh phúc tương lai là thế nào. Và các cô gái Nga sống trải lòng, thật lòng. Bên dòng Volga có một ca khúc trữ tình nổi tiếng một thời. Lời cô gái nói: chào anh thân yêu của em. Hôm nay được gặp anh, được dạo chơi trên công viên cùng anh. Và em nhận thấy anh có điều gì muốn nói với em. Anh cứ nói thật lòng điều gì anh muốn ở em. Và điều anh nói em đã hiểu. Nhưng em không thể trao cho anh được. Em là người con gái trong trắng. Con gái Nga yêu tuyệt đối. Em thấy cũng hay. Tức là phụ nữ Nga thì nó sống nó ở cái chỗ là nó nhân hậu, cực kỳ nhân hậu, sống máu rung lắm. Đến người Nga như thế. Hạnh phúc là con đường gian nan, đầy thử thách, bản lĩnh của tuổi trẻ. Họ đã có một thời thanh niên sôi nổi ở nước Nga, ở Yaroslav. Họ đã được nếm trải những cung bậc ngọt ngào của tình yêu. Tìm được huyết thống là niềm hạnh phúc với những đứa con mang hai dòng máu Việt Nga.
Dòng Volga êm đềm chảy qua miền ký ức, dòng sông chuyên chở tình yêu, những cung bậc hạnh phúc. Trong rì rào sóng vỗ, nhành bạch dương cất lời ca về đôi bờ Volga và ngân nga giai điệu những câu chuyện tình bên dòng Volga.